Chào các bạn, việc mà mình sử dụng một chiếc ô tô khi nào thay vỏ, vỏ xe có mòn hay không mòn, vỏ xe xài có ok hay không thì gần như các bạn ít để ý. Thì hôm nay Khanh xin phép làm video clip về chia sẻ cái vỏ xe của các bạn, độ mòn như thế nào là cần thay và áp suất như thế nào là đủ để cho các bạn đi trên đường. Cũng giống như là sử dụng vỏ như thế nào là hợp chuẩn và an toàn nhất, vân vân. Rất là nhiều câu hỏi xung quanh về vấn đề lớp xe. Thì cho phép Khanh giới thiệu, đây là cái chiếc Hyundai Santa Fe và đứng kế bên Khanh đây là cái phiên bản máy dầu cao cấp. Thì giá của nó là 1 tỷ 245 triệu. Còn để các bạn lăn bánh được chiếc xe này, thời kỳ giảm thuế trước bạ 50%, các bạn cần tổng giấy tờ là 1 tỷ 30 triệu là các bạn đã lăn bánh được rồi. Thì thuế trước bạ giảm 50% thì trong năm 2020 này thôi các bạn nha. Ngoài ra thì các bạn còn được nâng thời gian bảo hành xe từ 3 năm lên 5 năm hoặc 100.000 km tùy theo cái điều kiện nào đến trước. Tất cả hệ thống Hyundai trên toàn quốc. Các bạn lưu ý dùm Khanh. Còn về giá xe, phí lăn bánh chưa bao gồm chương trình ưu đãi giảm giá. Những chương trình ưu đãi giảm giá các bạn có thể chọn là chức năng đề nổ từ xa, các bạn có thể chọn chức năng lên kính, các bạn có thể chọn cảm biến áp suất lớp, các bạn có thể chọn phủ gầm, phủ ceramic, camera hành trình, vân vân. Đây là những cái món mà Khanh gợi ý cho quý vị và các bạn để chúng ta trang bị cho chiếc xe mình đủ, để đỡ khỏi mắc công là các bạn về các bạn hỏi người này hỏi người kia, xe này cần phải trang bị món gì và trang bị ở đâu là uy tín. Đây là những cái câu hỏi rất là hàng ngày luôn á. Hãy để cho đại lý làm và các bạn đem chiếc xe về, chúng ta chạy và không cần phải suy nghĩ về chất lượng sản phẩm, cũng giống như là chúng ta đã đầy đủ hết những cái trang bị rồi. Rồi bây giờ trở lại câu chuyện chính của Khanh với các bạn, là Khanh sẽ giới thiệu cho các bạn về chiếc vỏ xe, độ mòn nó như thế nào. Giới thiệu với các bạn, đây là cái vỏ xe của chiếc Santa Fe. Thì Santa Fe được trang bị mâm 19 inch, vỏ 235. Thì một cái vỏ xe sẽ có tuổi thọ 5 năm 40 đến 70.000 cây số tùy theo độ dày của loại vỏ. Khanh ví dụ như Santa Fe các bạn chạy có thể là 60-70.000 cây, nhưng i10 thì khoảng 40.000 cây là nó đã thay, hoặc là Elantra hoặc là Kona thì nó khoảng 50.000 cây các bạn sẽ thay. Thì cái dấu hiệu mà các bạn cần thay là nó sẽ nằm ở vị trí dấu mũi tên. Và các bạn xem cái phần vỏ, tất cả các vỏ xe đều có một cái dấu gọi là dấu mũi tên. Đây, dấu mũi tên lên đây. Đây các bạn thấy dấu mũi tên không ạ? Rồi, từ cái dấu mũi tên này, các bạn nhìn thẳng vào trong cái rãnh lớn nhất thì nó sẽ có những cái G lên. Đây các bạn thấy cái G lên không ạ? Rồi, ở phía trong đây cũng vậy. Chính cái G này nó gọi là cái G báo độ mòn của lớp. Nếu mà cái lớp của các bạn đến cái phần G này thì đủ tuổi để thay lớp rồi. Còn cái việc mà các bạn cố chạy vẫn chạy được nhưng an toàn thì chắc chắn sẽ không được đảm bảo. Đây các bạn nhìn, tất cả các vỏ xe đều có một cái dấu mũi tên. Từ cái dấu mũi tên các bạn nhìn vào trong cái rãnh to nhất của nó thì nó sẽ có những cái G. Đây là cái G giúp cho các bạn xác định được độ mòn. Thì chúng ta cái rãnh này mà nó xẹp xuống đến cái G này thì chắc chắn là cái vỏ xe của các bạn đã đến tuổi thay rồi. Một vấn đề thứ hai nữa, các bạn sẽ xem cái vỏ của mình là có năm sản xuất là bao nhiêu. Thường một cái vỏ nhà sản xuất họ sẽ bảo hành cho các bạn từ 3 năm đến 5 năm tùy theo nhà sản xuất. Và Khanh khuyên các bạn nên sử dụng một cái vỏ khoảng tầm 5 năm đổ lại. Tại vì khi mà các bạn sử dụng một cái vỏ trên 5 năm, cái cao su này nó sẽ bị chai và các bạn sẽ chạy nó không đảm bảo được gọi là độ bám đường. Rồi giới thiệu với các bạn, đây là gọi là cái số series, gọi là ngày sản xuất của cái vỏ xe. Thì các bạn xem hai số cuối cùng nó sẽ đóng trong một cái khung nha, thường là 4 chữ số. Năm sản xuất là ở 2020, đây là hai chữ số cuối cùng gọi là năm sản xuất. Thì cái vỏ này các bạn sẽ xài đến năm 2025 thì đạt nhất, các bạn nhớ nha. Còn hai số trước nó gọi là tuần sản xuất.
Thì đây là tuần thứ 27 của năm 2020. Chủ yếu các bạn mua một cái vỏ thì các bạn xem giúp dùm Khanh là 2 số đuôi là được, không cần quan tâm đến cái tuần nhiều lắm đâu. Nguyên nhân dẫn đến cái vỏ của các bạn bị mòn, đầu tiên là do các bạn chạy nhiều. Chạy nhiều chắc chắn là mòn. Cái vấn đề thứ hai nữa, các bạn chạy trên mặt đường nó nhám thì sẽ nhanh mòn hơn cái mặt đường nó phẳng. Nguyên nhân thứ ba, các bạn chạy trên cái đường nó gồ ghề mấp mô thì cái vỏ của các bạn sẽ nhanh mòn hơn rất là nhiều. Nguyên nhân nữa, các bạn chạy và chở quá tải nhiều thì cái vỏ của các bạn cũng nhanh mòn nhiều. Và cái vỏ của các bạn mòn đều hay không đều thì nó sẽ phụ thuộc vào cái việc các bạn có đảo lớp cân bằng động bánh xe hay không, và các bạn có bơm lớp đúng chuẩn hay không. Thì Khanh xin phép chia sẻ lại. Đầu tiên là một chiếc xe chạy các bạn phải đảo lớp 10.000 cây. Cứ mỗi 10.000 cây chúng ta sẽ đảo lớp. Còn các bạn bảo dưỡng trong hệ thống chính hãng thì mặc nhiên kỹ thuật viên họ sẽ đảo lớp cho các bạn mỗi 10.000 cây, các bạn không cần phải nhắc họ. Còn các bạn bảo dưỡng ở ngoài thì các bạn nhớ nhắc kỹ thuật viên đảo lớp cho các bạn. Tại vì quy trình của hãng là đã có thì các kỹ thuật viên họ lúc nào cũng tuân thủ, nhưng bên ngoài thì họ sẽ không có một cái quy trình chuẩn, dẫn đến câu chuyện là có chỗ làm có chỗ không, thì các bạn nhớ nhé. Cái vấn đề nữa là các bạn phải cân mâm. Cân mâm thì ở phía trong một cái vỏ nó sẽ có những cái nêm chì, nó có những cái nêm chì. Đây là cái vị trí mà xe đã được cân mâm, nó gọi là nêm chì. Cân vỏ lại, các bạn thấy cái vỏ xe của mình nó tròn nhưng nó sẽ không đều, và khi mà các bạn chạy quay vòng ở tốc độ cao thì nó sẽ gây ra hiện tượng là rung vô lăng. Rung vô lăng là do các bạn không cân bằng trên cái vỏ xe, thì các bạn phải cân bằng vỏ xe. Khi mà đảo lớp, các bạn lưu ý là đảo theo chữ X. Thì trong quy trình các kỹ thuật viên họ sẽ đảm bảo cho các bạn việc đảo lớp đúng quy trình, để đảm bảo cái chiếc vỏ xe của các bạn chạy đúng áp suất lớp. Đúng áp suất lớp có nghĩa là gì? Nếu mà các bạn bơm mềm quá tức là cái phần vỏ này nó sẽ bị ăn. Đây các bạn nhìn thấy bề mặt vỏ giúp dùm Khanh nha. Nếu mà vỏ xe của các bạn bị mềm thì cái phần chánh giữa này nó sẽ tiếp xúc ít hơn, dẫn đến hai mép này nó sẽ ăn vỏ. Còn nếu mà cái vỏ xe của các bạn bơm cứng quá thì cái phần chánh giữa này nó sẽ nhô cao hơn bề mặt, dẫn đến câu chuyện là cái chánh giữa này sẽ mòn và hai bên này không mòn. Thì để làm sao biết được là cái vỏ xe của các bạn có đúng chuẩn hay không đúng chuẩn thì các bạn hãy di chuyển đến trụ B. Đây là giới thiệu với các bạn gọi là trụ B của chiếc xe. Tất cả chiếc xe đều có trụ B và đều có cái bảng áp suất lớp tiêu chuẩn dành cho các bạn. Đây Khanh mở ra cho các bạn xem. Giới thiệu với các bạn, đây là bảng áp suất lớp tiêu chuẩn dành cho 3 người, 7 người, và nó có ghi rất là rõ 2,4 kg, 2,4 kg, 2,4 kg, 2,4 kg. Đây là một cái bảng áp suất lớp tiêu chuẩn, các bạn bơm một chiếc lớp dựa vào bảng áp suất lớp tiêu chuẩn này. Và khi mà các bạn bơm áp suất lớp thì các bạn nhìn vào vỏ xe bóp như vậy, chắc chắn các bạn sẽ không bao giờ biết được cái vỏ của các bạn có đủ ký hay không. Mà đủ ký hay không các bạn phải nhìn bằng đồng hồ, hoặc các bạn phải gắn áp suất lớp. Cảm biến áp suất lớp nó sẽ như sau. Giới thiệu với các bạn, đây là chiếc cảm biến áp suất lớp. Nó sẽ khác với lại cái vòi xe bình thường. Vòi xe này ở phía trong nó sẽ có một cái cảm biến, thì nó sẽ báo vào đồng hồ táp lô là cái vỏ xe này đang có áp suất là bao nhiêu ký. Chính vì vậy các bạn mới biết được là cái vỏ xe của mình chuẩn hay không. Còn nếu mà các bạn không có dụng cụ đo giống như cảm biến áp suất lớp hoặc là đồng hồ thì các bạn không bao giờ biết được là cái chiếc bánh xe của mình đang hiện tại là bao nhiêu ký trong cái vỏ xe. Cảm biến áp suất lớp sẽ giúp cho các bạn biết được là trong quá trình chạy xe nó có bị đâm vào hay không đâm vào. Tại vì nó sẽ xì từ từ và nó sẽ biết được là nó giảm áp suất ở bánh nào luôn các bạn nha. Rất là hay. Đây là cái món trang bị mà các bạn nên làm khi chúng ta sử dụng ô tô. Câu chuyện là khi nào chúng ta cần thay lớp. Thì khi chúng ta thay lớp là cái độ mòn nó mòn đến mức độ tiêu chuẩn, giống như hồi nãy Khanh chia sẻ rồi. Cái vấn đề thứ hai nữa, các bạn bị dập ổ gà thì nó sẽ bị phù hông. Phù hông ở lớp xe chắc chắn các bạn phải thay. Tại vì ở phía trong đây
nó không có bố, thì khi mà các bạn dập ổ gà thì nó sẽ bị phù lên một cục. Các bạn chạy đường cao tốc thì nó sẽ nổ. Thành ra một cái vỏ xe cho dù cái gai nó còn tốt mà nó bị phù bên hông, các bạn nên bỏ đi, đừng có tiếc. Tại vì nó sẽ nguy hiểm khi các bạn chạy đường cao tốc thì nó sẽ phù ngay chân chỗ này luôn. Còn về phù bề mặt thì phù bề mặt là do các bạn chạy đường mấp mô, hoặc là có thể do các bạn cấn đá lên bề mặt, hoặc có thể do các bạn vướng vào ổ gà, vân vân. Thì phù bề mặt các bạn cũng nên thay vỏ xe cho dù cái vỏ của các bạn đang có gai tốt, gai nhiều, còn gai. Các bạn nhớ giúp dùm Khanh. Đó là những cái yêu cầu để các bạn thay lớp. Khi các bạn thay lớp, các bạn để ý những vấn đề gì? Đầu tiên, các bạn thay lớp, nếu các bạn là một người không có am hiểu nhiều về lớp xe, các bạn nên thay lớp tiêu chuẩn của nhà sản xuất. Nhà sản xuất đưa ra như thế nào các bạn thay y như vậy. Nếu bạn là người có am hiểu về kiến thức, các bạn mong muốn một chiếc vỏ xe êm hơn, các bạn có thể đổi những cái thương hiệu cao cấp hơn. Khanh ví dụ như Bridgestone, Michelin, vân vân. Nó sẽ cho các bạn một cái cảm giác lái tốt hơn, bám đường tốt hơn, và xe nó sẽ ít bị giọng vỏ hơn. Còn một số bạn chia sẻ là khi mà đổi xe thì có thể tăng giảm kích thước vỏ hoặc là bề rộng của vỏ hay không. Thì mỗi cái mâm nó sẽ cho phép các bạn tăng giảm độ rộng chút xíu, hoặc là cái vỏ xe của các bạn có độ cao chỗ này nè, nó sẽ gia giảm chút xíu. Nhưng các bạn lưu ý giúp dùm Khanh, khi mà thay đổi thì các bạn sẽ bị ảnh hưởng đến đăng kiểm, hoặc các bạn có thể bị ảnh hưởng đến việc mà làm bảo hiểm ô tô, làm bảo hiểm xe đó các bạn nhớ nha. Cái vỏ xe thì nó sẽ đúng chuẩn giúp dùm Khanh. Một số bạn hỏi Khanh là cái vỏ xe thì làm sao để chống đinh tốt nhất. Chống đinh tốt nhất thì nó sẽ có công nghệ gọi là công nghệ tráng keo vào cái phần vỏ phía trong, giúp cho khi mà các bạn có bị một cái đinh đâm, chúng ta rút cái đinh ra thì hơi nó sẽ không xì, nó gọi là tráng keo. Nhưng chi phí tráng keo một cái vỏ nó tương đương khoảng 1 triệu mấy, tức là khoảng 1/3 giá trị của cái vỏ. Thành ra là cái việc mà tráng keo các bạn nên cân nhắc là mình nên cần hay không nên cần. Nếu các bạn là một người thường xuyên đi di chuyển trên cao tốc tốc độ cao và các bạn không quan tâm đến cái việc mà tráng keo đó là bỏ ra một cái chi phí lớn thì các bạn nên làm, tại vì nó tốt. Vỏ xe này bảo dưỡng như thế nào để cho nó có độ bền tốt nhất? Các bạn xài hết gai mà cái vỏ của các bạn không bị dập, không bị gì hết, không bị phù. Đầu tiên, cái vỏ xe muốn bền thì các bạn bơm đủ ký là nó sẽ bền. Vấn đề thứ hai nữa, các bạn chạy xe chúng ta không đậu trên cái phần lề mà bị cấn. Nếu các bạn chạy mà đậu xe, các bạn cấn lên lề ở một thời gian dài thì cái phần vỏ của chúng ta nó sẽ bị phù các bạn nha. Nhớ giúp dùm Khanh, lúc nào lề đường nó cũng có một cái mép, một cái gờ lên chút xíu, khoảng đâu bằng một cái đầu móng tay. Nhưng các bạn cấn vỏ xe lên thì xui cái vỏ xe của các bạn sẽ bị phù, hoặc là nó sẽ bị ăn vỏ, nó sẽ gãy đúng ngay cái phần đó luôn. Các bạn nhớ nha. Chúng ta lưu ý là đậu chiếc xe ngay một mặt phẳng, đừng đậu mà xéo bánh xe hoặc là cấn lên lề. Như vậy cái vỏ xe của các bạn rất là hại. Vấn đề nữa, các bạn đậu xe lưu ý là hạn chế đậu dưới trời nắng. Khanh dùng từ hạn chế tại vì vỏ xe thiết kế để đi trên đường, thiết kế để đi đường có nhiệt độ lên cao. Nhưng đậu xe dưới trời nóng thì đậu một chỗ thì cái phần vỏ xe của các bạn sẽ bị chịu nhiệt rất là nhiều, nó không được giải nhiệt, dẫn đến là cái vỏ xe lâu ngày chỗ đó nó sẽ bị chai và nó sẽ bị phù ngay chỗ đó, cũng có thể bị phù luôn các bạn. Để bảo vệ tốt nhất thì các bạn nên đậu xe dưới trời mát. Còn nếu mà không được thì các bạn nên hạn chế đậu xe dưới trời nắng. Hạn chế, Khanh dùng từ hạn chế thôi, tại vì đâu phải ai cũng đậu xe dưới trong mát được đâu. Nhất là những cái địa phương giống như là Hồ Chí Minh nè, Hà Nội, các bạn tìm được một cái chỗ đậu xe không là cũng là cực hình rồi. Thì trên đây Khanh đã chia sẻ cho các bạn một số lưu ý về vấn đề sử dụng vỏ xe, khi nào thay, thời gian thay như thế nào và độ bền của cái vỏ, rồi những cái lưu ý về việc mà bảo trì của cái vỏ xe. Mong rằng các bạn xem video này hữu ích và lái xe an toàn. Cảm ơn các bạn đã quan tâm theo dõi video. Nếu các bạn cảm thấy yêu thích video, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Xin chào và xin hẹn gặp lại.